Nay mời mọi người bóc hộp cái máy khoan pin này với em nhé. Các thông số cơ bản của máy này: lực siết tối đa 9 mm, động cơ không chịu than, đầu kẹp 13 mm này. Bình thường cái hãng này người ta sẽ làm máy màu đen xám, nhưng mà không biết sao máy này lại màu xanh mạ. Cái này em mua cả bộ pin sạc nên là mới có cái hộp đựng nhá. Nếu mà mua mình máy thì không có đâu. Đây họ cho một cái móc để lắp vào chiếc máy lên nhá. Lúc đăng video này là em đã tháo máy ra dùng từ lâu nhá. Khoan này, bắt vít này, các thứ ok hết nhá. Khoan bê tông, khoan gạch men thì nó có tạo xung siêu chậm, nhưng là khoan bảo vệ cái gạch men không bị vỡ nhá.